Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập trong sách giáo khoa. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay là bài luyện tập trung. Phần bài tập trang 80 trong sách giáo khoa. Bài đầu tiên đó là bài 4.14. Một cuốn sách khổ 17 x 24, tức là chiều rộng 17 cm, chiều dài 24 cm. Gọi alpha là góc giữa đường chéo và cạnh 17 cm. Tính sin góc alpha, cos góc alpha làm tròn đến chữ số thập phân thứ hai và tính số đo alpha làm tròn đến độ. Ta vào giải bài toán này như sau. Một cuốn sách thì thường cái bìa bên ngoài nó là hình chữ nhật. Chúng ta vẽ hình chữ nhật ABCD. Có chiều dài 24 cm và chiều rộng là 17 cm. Ta vẽ cái đường chéo AC thì cái góc BAC chính là góc alpha giữa đường chéo và cạnh 17. Để tính sin alpha và cos alpha thì chúng ta phải biết cái cạnh huyền của cái tam giác ABC. Muốn biết cạnh huyền của tam giác ABC, khi biết hai cạnh AB là 17, BC là 24 thì chúng ta sẽ dùng định lý Pythagore để tính AC. Định lý Pythagore là bình phương cạnh huyền thì bằng tổng bình phương của hai cạnh góc vuông. Do đó chúng ta lập luận để giải bài toán này như sau. Ta có ABCD là hình chữ nhật. Góc ABC bằng 90 độ. Thì suy ra tam giác ABC vuông tại B. Cái góc ABC bằng 90 độ là do nó là góc của hình chữ nhật nhé. Chúng ta theo định lý Pythagore ta viết là AC bình bằng AB bình cộng BC bình. Ta thay số để tính AC. Hay là AC bình bằng AB bình chính là 17 bình cộng BC bình là cộng 24 bình. Chúng ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 865. Từ đây ta suy ra AC là bằng căn bậc 2 số học của 865, đơn vị là cm bởi vì AC lớn hơn 0. Bây giờ ta đi tính sin góc alpha. Ta đưa vào tam giác vuông BAC, vuông tại B. Thì sin góc alpha chính là sin của góc BAC bằng tỷ số giữa cạnh đối và cạnh huyền, tức là bằng BC trên AC. Ta thay số vào. Bằng 24 trên căn bậc 2 của 865. Và sử dụng máy tính cầm tay thực hiện tính thì được xấp xỉ bằng 0,82. Cũng tương tự như thế chúng ta tính cos của góc alpha. Thì cos của góc alpha chính là cos của góc BAC bằng tỷ số giữa cạnh kề và cạnh huyền, tức là bằng AB trên AC. Ta thay số phải bằng 17 trên căn bậc 2 của 865 và thực hiện tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 0,58. Đề bài yêu cầu chúng ta tính số đo góc alpha, như vậy chúng ta chỉ cần xuất phát từ một trong hai tỷ số sin hoặc là cosin của góc alpha thôi. Ở đây ta chọn từ sin alpha xấp xỉ bằng 0,82 thì ta sử dụng máy tính cầm tay sẽ tính được góc alpha xấp xỉ bằng 55 độ. Cái bài bấm máy hôm trước đã hướng dẫn đó, tức là bấm shift sin mũ trừ 1 của cái số 0,82. Bấm dấu bằng để đổi ra độ phút giây. Đến đây ta giải quyết xong bài tập 4.14 nhé. Ta sang bài 4.15. Cho tam giác ABC có chân đường cao AH nằm giữa B và C. Biết HB bằng 3 cm, HC bằng 6 cm, góc HAC bằng 60 độ. Hãy tính độ dài các cạnh làm tròn đến cm. Số đo các góc của tam giác ABC làm tròn đến độ. Ta vẽ hình và giải bài toán như sau. Ta có điểm H thuộc BC, do đó suy ra BC bằng BH cộng với HC. Ta thay số vào để tính BC là cái cạnh của tam giác ABC mà đề bài yêu cầu tính đó. Hay là BC bằng
BH là 3 cm cộng với HC là 6 cm thì kết quả bằng 9 cm. Tiếp theo ta đi tính cạnh AC dựa vào tam giác vuông HAC vuông tại H. Nó vuông là do AH là đường cao. Như vậy ta ghi là AH là đường cao của tam giác ABC thì suy ra AH vuông góc với BC tại H. Khi ta có AH vuông góc BC tại H thì lúc này tam giác HAC vuông tại H. Muốn tính AC, đó là cạnh huyền của tam giác vuông HAC. Mà biết cạnh đối với góc đã cho là góc 60 độ đó. Do đó chúng ta tính sin. Bởi sin đi học là đối trên huyền đó. Như vậy tam giác HAC vuông tại H nên sin của góc HAC bằng HC trên AC. Nên suy ra AC bằng HC chia cho sin góc HAC. Ta thay số thì bằng 6 trên sin 60 độ. Như vậy bằng 6 trên sin 60 độ chính là căn 3 trên 2. Thực hiện phép tính thì ta nhân với nghịch đảo của căn 3 trên 2 thì bằng là 12 trên căn 3. Ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với căn 3 thì được 12 căn 3 trên dưới mẫu là 3. Rút gọn 12 với 3 thì được là 4 căn 3, đơn vị là cm. Vì đề bài yêu cầu làm tròn đến cm, do đó chúng ta thực hiện bấm máy tính. Thì suy ra AC xấp xỉ bằng 7 cm. Để tính cạnh thứ ba của tam giác ABC là cạnh AB á, thì lúc này chúng ta sẽ đi tính AH rồi mới tính được AB. Khi chúng ta học lý thuyết thì ta biết rằng mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh góc vuông kia nhân với cotang của góc kề. Do đó lúc này AH sẽ bằng cạnh góc vuông kia là HC nhân với cotang của góc kề với AH chính là cotang góc HAC. Ta thay số vào thì bằng 6 nhân cotang của 60 độ. Bằng 6 nhân với cotang 60 độ là căn 3 trên 3. Ta rút gọn 6 với 3 thì kết quả còn lại là 2 căn 3, đơn vị là cm. Từ đây chúng ta đi tính cạnh AB của tam giác ABC. Nhờ định lý Pythagore cho cái tam giác vuông HAB nó vuông tại H. Thì tam giác HAB vuông tại H nên AB bình bằng HA bình cộng HB bình theo định lý Pythagore. Ta thay số thì được AB bình bằng HA chính là 2 căn 3 rồi cho vào trong ngoặc tất cả bình. Cộng với HB bình chính là 3 bình. 2 căn 3 bình là 12, 3 bình là 9. 12 cộng 9 thì bằng 21. Nên AB bằng căn số học của 21 và xấp xỉ bằng 5 cm bởi vì AB lớn hơn 0. Như vậy lúc này chúng ta tính xong 3 cạnh của tam giác ABC. Bây giờ chúng ta tiếp tục đi tính số đo các góc của tam giác ABC này. Thì đầu tiên chúng ta đi tính góc BCA. Thì góc BCA chính là góc HCA trong cái tam giác vuông HAC vuông tại H á. Trong tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau. Bây giờ cái góc A của tam giác HAC bằng 60 độ rồi, từ đây chúng ta tính góc C một cách dễ dàng. Đó ta làm luôn. Tam giác HAC vuông tại H nên góc HAC cộng với góc HCA bằng 90 độ. Lý do là trong tam giác vuông hai góc nhọn phụ nhau nhé. Giờ ta thay số thôi. Hay là 60 độ cộng góc HCA bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra góc HCA bằng 90 độ trừ 60 độ thì bằng 30 độ. Do đó ta kết luận vậy góc BCA bằng góc HCA bằng 30 độ. Lý do là điểm H thuộc vào BC. Tiếp theo chúng ta đi tính góc ABC. Để tính góc ABC thì ta đưa vào cái tam giác HAB nó vuông tại H. Ta biết hai cạnh góc vuông là BH và AH lúc nãy ta đã tính rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ tính được cái góc B đó. Biết hai cạnh góc vuông thì chúng ta dùng tang hoặc cotang. Thông thường thì dùng tang thì dễ sử dụng máy tính. Vậy ta ghi tiếp là tam giác HAB vuông tại H. Lúc
Lúc này ta tính tang của góc HBA thì bằng AH trên BH. Chúng ta thay số. Hay là tang của góc HBA bằng AH là 2 căn 3 chia cho BH là bằng 3. Ta sử dụng máy tính cầm tay thì suy ra góc HBA xấp xỉ bằng 49 độ. Do đó ta kết luận cái ý thứ hai là vậy góc ABC bằng góc HBA bằng xấp xỉ bằng 49 độ do điểm H thuộc vào BC. Bây giờ chúng ta tính cái góc cuối cùng của cái tam giác ABC. Khi biết hai góc rồi thì chúng ta sẽ sử dụng định lý tổng ba góc của một tam giác bằng 180 độ. Do đó ta ghi bài như sau. Xét tam giác ABC có góc BAC cộng góc BCA và cộng với góc ABC thì bằng 180 độ. Lý do là tổng ba góc của một tam giác. Bây giờ chúng ta thay số hai cái góc đã tính được để tính góc còn lại. Như vậy ghi là hay góc BAC cộng với góc 30 độ cộng với góc tiếp theo là 49 độ thì bằng 180 độ. Do chúng ta lấy góc ABC xấp xỉ 49 độ, do đó lúc này ta suy ra góc BAC xấp xỉ bằng 180 độ trừ 30 độ và trừ đi 49 độ. Do bắt đầu lấy có một góc xấp xỉ thì chúng ta không còn dấu bằng ở đây nữa. Như vậy góc BAC chúng ta thực hiện phép trừ để nó xấp xỉ bằng 101 độ. Do đó ta trả lời bài toán là vậy BC bằng 9 cm, AC xấp xỉ bằng 7 cm, AB xấp xỉ bằng 5 cm. Góc BCA thì bằng 30 độ. Góc ABC xấp xỉ 49 độ. Góc BAC xấp xỉ 101 độ. Ta sang bài 4.16. Tìm chiều rộng D của dòng sông trong hình 4.27 làm tròn đến mét. Thì trong hình vẽ này chúng ta nhìn thấy là khoảng cách giữa hai bờ sông là đoạn AB. Ở phía bên này là đoạn AC độ dài bằng 50 m và góc C chính là góc ACB thì bằng 40 độ. Như vậy từ hình 4.27 ta có tam giác ABC vuông tại A. Đề bài cho AC bằng 50 m và góc ACB bằng 40 độ. Cho cạnh góc vuông và tính cạnh góc vuông thì chúng ta dùng tang. Lý thuyết ta học là mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân tang góc đối. Nên AB sẽ bằng AC nhân với tang của góc ACB. Ta thay số bằng 50 nhân với tang của 40 độ. Và sử dụng máy tính thì tính được xấp xỉ bằng 42. Do đó ta trả lời bài toán là vậy chiều rộng của dòng sông là D xấp xỉ bằng 42 m. Ta sang bài 4.17. Tính các số liệu còn thiếu ở dấu hỏi chấm. Hình 4.28 với góc làm tròn đến độ, với độ dài làm tròn đến chữ số thấp phân thứ nhất. Ta vào giải bài toán này. Thì tất cả các hình ABCD chúng ta tự đặt tên. Hình 4.28A thì tam giác ABC vuông tại A. Biết cạnh góc vuông AB bằng 3 và góc B bằng 40 độ. Muốn tính cạnh AC thì chúng ta sử dụng mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân với tang góc đối. Do đó AC bằng AB nhân tang góc B. Thay số vào bằng 3 nhân tang 40 độ và xấp xỉ bằng 2,5. Đơn vị dài nhưng đề bài không cho đơn vị nên chúng ta không cần phải ghi. Ta sang phần B là hình 4.28B. Trong bài toán này muốn tính góc NPM thì chúng ta phải biết hai cạnh góc vuông của tam giác MNP thì MN chính bằng MP bằng 7, bởi vì cái tứ giác này có 3 góc vuông nên là hình chữ nhật. Do đó ta xét tứ giác MNPQ có góc M bằng góc N bằng góc Q bằng 90 độ. Do giả thiết cho. Từ đây ta suy ra MNPQ là hình chữ nhật. Do đó ta suy ra MN bằng PQ và bằng 7. Đơn vị dài đấy. Bây giờ tính góc MPN thì chúng ta dựa vào tam giác vuông MNP vuông tại N. Lúc này ta biết cạnh huyền và cạnh đối với góc cần tìm, cho nên chúng ta tính sin của góc MPN.
lấy cạnh đối là MN chia cho cạnh huyền là MP. Ta thay số vào thì ta được sin góc MPN bằng 7/10. Từ đây sử dụng máy tính cầm tay chúng ta sẽ tính ra được là góc MPN xấp xỉ bằng 44 độ. Ta sang ý C là hình 4.28C. Đề bài hỏi tính góc E khi biết hai cạnh góc vuông là DE và DF. Thì lúc này chúng ta sử dụng hàm số tang, với hai cạnh góc vuông nên liên quan đến tang. Do đó ta ghi bài này như sau. Tam giác DEF vuông tại D nên ta tính tang của góc DEF thì bằng DF trên DE và thay số bằng 7/5. Tang đoàn kết tức là bằng cạnh đối chia cạnh kề đó. Lúc này ta sử dụng máy tính cầm tay thì tính được góc DEF xấp xỉ bằng 54 độ. Tiếp theo ta sang phần D là hình 4.28D. Thì trong bài toán này hỏi chúng ta tính đoạn AB và đoạn MN như chúng ta tự đặt tên đó. Ta đi tính AB trước dựa vào tam giác vuông ACB, nó vuông tại A. Góc C bằng 35 độ và cạnh BC bằng 3, đơn vị dài. Do đó để tính AB là cạnh góc vuông, nó liên quan đến góc đối và cạnh huyền, cho nên chúng ta sẽ dùng sin. Tam giác ABC vuông tại A nên cạnh AB bằng cạnh BC nhân sin góc C. Mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân sin góc đối. Bây giờ chúng ta thay số thôi. AB bằng 3 nhân với sin của 35 độ thì nó xấp xỉ bằng 1,7. Tiếp theo chúng ta tính đoạn MN. Thì muốn tính đoạn MN ta đưa vào cái tam giác vuông MCN vuông tại M. Thì lúc này cái cạnh CN nó chính là CB cộng BN, 3 cộng 2 bằng 5. Thì từ đây chúng ta sẽ tính được MN tương tự như ý trên của cái phần D này. Đầu tiên ta đi tính CN bằng CB cộng BN bằng 3 cộng 2 bằng 5. Vì B thuộc vào CN. Để tính MN ta đưa vào tam giác MCN vuông tại M. Nên cạnh MN là cạnh góc vuông bằng cạnh huyền CN nhân sin góc đối là sin góc C. Như vậy MN bằng CN nhân sin góc C. Rồi bây giờ ta thay số vào để giải quyết vấn đề thôi. Như vậy nó bằng 5 nhân với sin của 35 độ. Ta sử dụng máy tính cầm tay thì được kết quả xấp xỉ bằng 2,9. Ta sang bài 4.18. Một bạn muốn tính khoảng cách giữa hai địa điểm A, B ở hai bên hồ nước. Biết rằng khoảng cách từ một điểm C đến A và đến B là CA bằng 90m và CB bằng 150m. Và góc ACB bằng 120 độ ở hình 4.29. Hãy tính AB giúp bạn. Như vậy muốn tính AB, ta dựa vào tam giác HAB vuông tại H. Nếu tính được AH và BH thì chúng ta sẽ tính được AB. Tức là chúng ta dựa vào định lý Pythagore để tính AB đó. Đầu tiên ta tìm cách tính AH thì ta dựa vào cái tam giác HAC nó vuông tại H. Và nếu ta tính được góc ACH và biết cạnh huyền AC rồi thì chúng ta sẽ tính được. Muốn tính góc ACH thì ta thấy góc ACH và góc ACB là hai góc kề bù. Nên tổng của nó bằng 180 độ. Từ đây chúng ta sẽ tính được góc ACH. Muốn tính BH thì chúng ta đã có BC bằng 150 rồi, cho nên chúng ta tính HC. Mà muốn tính HC thì ta dựa vào tam giác vuông HAC vuông tại A. Chúng ta sẽ giải quyết được bài toán này. Ta vào trình bày bài như sau. Ta có góc ACB cộng với góc ACH bằng 180 độ. Vì đây là hai góc kề bù. Giờ ta tính bằng cách thay số
Góc ACB bằng 120 độ cộng góc ACH thì bằng 180 độ. Do đó góc ACH bằng 180 độ trừ 120 độ thì kết quả bằng 60 độ. Tam giác HAC vuông tại H nên AH bằng AC nhân sin góc ACH. Bởi vì trong một tam giác vuông, mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân với sin góc đối. Ta thay số vào. AC bằng 90 nhân sin góc ACH chính là sin góc 60 độ. Chúng ta vừa tính được. Bằng 90 nhân với sin 60 độ là căn 3 trên 2. 90 rút gọn với 2 còn 45. Như vậy kết quả bằng 45 căn 3, đơn vị là mét. Cùng ở trong tam giác HAC vuông tại H này, chúng ta tính tiếp HC luôn. Thì HC sẽ bằng AC nhân cốt góc ACH. Mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân với cốt góc kề. Ta thay số vào. AC là 90 nhân cốt góc ACH chính là cốt 60 độ. Cốt 60 độ là 1/2, như vậy bằng 90 nhân 1/2 thì chúng ta rút gọn đi, kết quả bằng 45, đơn vị là mét. Đoạn CH tính được rồi, BC đề bài đã cho, do đó lúc này chúng ta tính luôn BH. Vì điểm C thuộc BH, cho nên ta suy ra BH bằng BC cộng với HC. Ta thay số bằng 150 cộng với 45 thì kết quả bằng 195, đơn vị là mét. Cuối cùng ta đi tính AB dựa vào tam giác HAB vuông tại H và sử dụng định lý Pythagore. Như vậy tam giác HAB vuông tại H nên AB bình phương bằng AH bình cộng BH bình theo định lý Pythagore. Bây giờ chúng ta thay số. Hay AB bình bằng AH chính là 45 căn 3 cho vào trong ngoặc tất cả bình. Rồi cộng với BH bình chính là 195 bình. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 44.100. Do đó AB bằng căn số học của 44.100. Chúng ta sử dụng máy tính thì được kết quả là bằng 210, đơn vị là mét. Vì lý do AB lớn hơn 0, nó là độ dài hình học. Do đó ta kết luận là vậy, AB bằng 210 mét. Chúng ta sang bài 4.19. Mặt cắt ngang của một đập ngăn nước có dạng hình thang ABCD như hình 4.30. Chiều rộng của mặt trên là AB là 3 m, độ dốc của sườn AD tức là tang góc D bằng 1,25. Độ dốc của sườn BC tức là tang góc C bằng 1,5. Chiều cao của đập là 3,5 m. Tính chiều rộng CD của chân đập, chiều dài của các sườn AD và BC làm tròn đến dm. Thì ở bài này chúng ta vẽ thêm BK vuông góc CD tại K để chúng ta vận dụng vào tính CD, AD và BC. Muốn tính CD thì chúng ta phải biết DH, HK và KC. Đó là tổng của 3 đoạn này. Muốn tính DH thì ta dựa vào cái tam giác HAD nó vuông tại H, ta sẽ tính được. Còn muốn tính HK thì ta thấy HK bằng AB. Và như vậy để chứng minh được HK bằng AB thì ta chứng minh cái tứ giác ABKH là hình bình hành là được rồi. Thực ra nó là hình chữ nhật, nhưng chúng ta chỉ cần chứng minh là hình bình hành là đủ. Là ra các cạnh đối bằng nhau. Rồi muốn tính KC thì ta dựa vào tam giác KBC vuông tại K. Đề bài yêu cầu tính AD. Thì muốn tính AD ta dựa vào tam giác HAD vuông tại H. Như vậy lát nữa chúng ta kết hợp làm 2 lần luôn. Là tính DH và tính AD ở đó luôn cho nó tiết kiệm thời gian. Tiếp theo là sang tính BC thì ta dựa vào cái tam giác vuông KBC vuông tại K. Như vậy là tính KC và BC ta dựa một tam giác KBC vuông tại K là được rồi. Một công đôi việc. Sau khi phân tích để tìm cách tính toán xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi trình bày bài làm.
Đầu tiên chúng ta đi tính HK trước. Thì lúc nãy ta đã viết vẽ BK vuông góc CD tại K, mà AH thì vuông góc với CD tại điểm H. Hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau. Do đó ta suy ra BK song song với AH, đó là điều số 1. Vì đề bài cho biết ABCD là hình thang, cho nên ta suy ra hai cạnh AB và CD song song với nhau. AB song song với CD thì cũng chính là AB song song với HK. Vì H và K thuộc vào CD, ta gọi đây là điều số 2. Vậy từ 1 và 2 thì ta sẽ suy ra cái tứ giác ABKH là hình bình hành, bởi vì nó là tứ giác có các cạnh đối song song. Khi chứng minh được ABKH là hình bình hành thì ta suy ra các cạnh đối của chúng bằng nhau. Tức là suy ra HK bằng AB bằng 3 m và BK bằng AH bằng 3,5 m. Tiếp theo chúng ta đi tính DH dựa vào tam giác vuông HAD nó vuông tại H. Nên mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh góc vuông kia nhân tan góc đối. Do đó ta suy ra AH bằng DH nhân với tan góc D. Từ đây chúng ta suy ra đoạn DH sẽ bằng AH chia cho tan góc D. Ta thay số vào. Đoạn AH là 3,5, tan góc D đề bài cho là 1,25. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 2,8, đơn vị là mét. Tiếp theo ta đi tính AD. Thì AD là cạnh huyền của tam giác vuông HAD, cho nên ta sẽ dùng định lý Pythagore. Tam giác HAD vuông tại H, nên AD bình phương bằng DH bình cộng AH bình. Mở ngoặc, lý do là định lý Pythagore. Giờ ta thay số thôi. Như vậy AD bình bằng DH là 2,8 rồi đem bình, cộng với AH là 3,5 rồi đem bình. Ta thực hiện tính thì kết quả bằng 20,09. Từ đây ta suy ra AD bằng căn số học của 20,09 thì nó xấp xỉ bằng 4,48 m. Mà do đề bài yêu cầu đổi ra đơn vị là dm, do đó chúng ta đổi thành xấp xỉ 45 dm. Bước tiếp theo ta sẽ đi tính KC. Thì KC nó là cạnh góc vuông của cái tam giác vuông KBC nó vuông tại K. Như vậy ta ghi là tam giác KBC vuông tại K. Lý do là BK vuông góc với CD tại K. Từ đây ta tính cạnh góc vuông KC thì mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân với tan góc đối. Như vậy ta suy ra KB BK đó bằng KC nhân với tan của góc C. Thì từ đây chúng ta suy ra KC bằng BK chia cho tan góc C. BK thì chúng ta tính được rồi, nó bằng 3,5 chia tan góc C để bài cho là 1,5. Vậy kết quả bằng 7/3, đơn vị là mét. Chúng ta nhân với 10 rồi chia cả tử vào mẫu cho 5 đó. Cách nhập. Bây giờ để tính BC chúng ta cũng dùng định lý Pythagore cho tam giác vuông KBC vuông tại K. Vậy ta ghi là BC bình bằng BK bình cộng KC bình theo định lý Pythagore. Giờ ta thay số là BC bình bằng 3,5 bình cộng với 7/3 tất cả bình. Ta thực hiện phép tính này thì được kết quả là 637/36. Do đó BC bằng căn số học của 637/36, bởi vì nó là độ dài hình học đó. Và chúng ta sử dụng máy tính cầm tay tính thì nó xấp xỉ bằng 4,2 m. Đề bài yêu cầu đổi ra dm, do đó chúng ta đổi thành 42 dm. Xong ý thứ hai là tính được BC rồi. Cuối cùng ta đi tính CD. Thì CD là tổng độ dài của ba đoạn thẳng DH, HK và KC. Ta thay số DH là 2,8, HK bằng 3 và KC bằng 7/3. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 122/15. Ta sử dụng máy tính tính tiếp thì được nó bằng 8,1 số 3 trong chu kỳ.
đơn vị là mét. Số 3 bị lặp lại. Đề bài yêu cầu làm tròn đến decimet, do đó chúng ta có là CD xấp xỉ bằng 81 decimet. Vì sau nó là 3, bỏ đi, nhỏ hơn 5 bỏ đi. Bây giờ ta trả lời bài toán này thôi. Là vậy CD xấp xỉ bằng 81 decimet. AD thì xấp xỉ 45 decimet. Còn BC thì xấp xỉ 42 decimet. Chúng ta sang bài 4.20. Trong một buổi tập trận, một tàu ngầm đang ở trên mặt biển bắt đầu di chuyển theo đường thẳng tạo với mặt nước một góc 21 độ để lặn xuống, như hình 4.31. Câu hỏi A. Khi tàu chuyển động theo hướng đó và đi được 200 mét, thì tàu ở độ sâu bao nhiêu so với mặt nước biển? Làm tròn đến mét. Câu B. Giả sử tốc độ của tàu là 9 km/h, thì sau bao lâu tính từ lúc bắt đầu lặn, tàu ở độ sâu 200 mét, tức là cách mặt nước biển 200 mét. Ta vào giải bài toán này. Đầu tiên cái phần A tính BH thì quá dễ dàng, dựa vào cái tam giác vuông ABH vuông tại B. Tính độ sâu BH thì bằng cạnh huyền AH nhân với sin góc đối là góc A. Sang câu B á. Câu B đề bài cho vận tốc là 9 km/h, chúng ta đổi ra mét trên phút. Thế thì 9 km đổi thành 9.000 mét và 1 giờ thì đổi thành 60 phút. Như vậy nó bằng 9.000 trên 60 mét trên phút. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 150 mét trên phút. Thì ta biết công thức giải bài toán chuyển động là quãng đường bằng vận tốc nhân thời gian. Từ đây ta suy ra thời gian T bằng S trên V. Thay số vào bằng 200 trên 150 thì bằng 4/3 phút. Và đổi ra giây thì nó bằng 80 giây. Ta vào ghi lời giải bài toán như sau. Phần câu A thì dựa vào hình vẽ. Ta có cái tam giác ABH vuông tại B. Nên mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh huyền nhân sin góc đối. Tức là BH bằng AH nhân sin góc A. Ta thay số và thực hiện phép tính thì BH bằng 200 nhân với sin 21 độ. Và sử dụng máy tính thì chúng ta tính được là BH xấp xỉ bằng 72. Đơn vị là mét. Do đó ta trả lời câu A như sau. Vậy khi tàu chuyển động theo hướng AH như hình vẽ và đi được 200 mét thì tàu ở độ sâu khoảng 72 mét so với mặt nước biển. Ta sang phần B. Đầu tiên ta thực hiện đổi đơn vị vận tốc. V bằng 9 km/h đổi thành 9.000 trên 60 mét trên phút. Và thực hiện phép tính thì kết quả bằng 150 mét trên phút. Tiếp theo ta đi tính thời gian từ lúc bắt đầu lặn mà tàu ở độ sâu 200 mét là công thức là T bằng S trên V. Ta thay số vào. Quãng đường là 200, vận tốc là 150 mét trên phút. Như vậy rút gọn thì bằng 4/3, đơn vị là phút. Ta tách ra, 4/3 chính là 3/3 là 1 cộng với 1/3, đơn vị là phút. Ta thực hiện đổi ra giây thì 1 phút là 60 giây, còn 1/3 phút nó chính là 20 giây. Từ đây ta suy ra T bằng 80 giây. Ta trả lời bài toán này là vậy sau 80 giây tàu sẽ ở độ sâu khoảng 200 mét. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.